Các bạn, mỗi ngày mỗi khác thì hôm nay Mai Quy lại lên vườn của thầy Hai Riêu, một nghệ nhân Trần Lan ở quận 2 để làm tiếp một số video và tiếp nối cái loại mà chậu dendro khủng mà rất là nhiều bạn đặt câu hỏi trong thời gian vừa qua. Thì có một bạn hỏi sao rễ nó ra nhiều như vậy? Đây nè, cái rễ sao nó bên ngoài vậy có tốt không? Có nghĩa là trồng lan mà rễ nó bò ra ngoài vậy có tốt không? Rồi có bạn hỏi là trồng muốn giữ lá không bị vàng lá. Rồi có bạn hỏi là làm sao mà nó lại nhiều lá và nó bự như vậy, rồi cây nó cao như vậy, tại sao nó lại cao khỏe như vậy, và cách hướng dẫn cách chăm sóc và bón phân làm cho cây khỏe mạnh. Thì hôm nay Mai Quy cũng lại tiếp tục đến nhà thầy để thầy hướng dẫn tiếp. Dạ, đây là cái chậu lan mà hồi bữa làm tới cái phần mà vô chậu hoàn chỉnh rồi. Thì dạ xin chào thầy ạ. Rồi chào em. Hôm nay các bạn nhiều bạn hỏi nhiều câu hỏi cũng rất là hay, thì mong thầy giúp các bạn để hoàn thành cái hướng dẫn chăm sóc. Thì bữa mình đã vô chậu rồi, là thời điểm tới giờ chắc cũng đâu rồi như 3 tuần nữa thầy. Không nhớ, chắc cũng cỡ đó. Dạ, thì hôm nay thì thầy đánh giá cái chậu mà mình vô này thì cái tình hình sức khỏe nó thế nào và nó đạt tiêu chuẩn không thầy? Nói chung là nó ổn, nó cũng không có gì trục trặc á. Lá bình thường hả thầy? Lá bình thường. Rồi cái giai đoạn tăng trưởng lên được nhiều chỗ rồi. Em thấy là cái lực chồi nó lên mạnh rồi nè. Nó cũng cái đoạn này. Dạ, không có bị tuột lá, không bị nhăn lá, không bị nhăn thân. Vậy thì mình tiếp tục mình chăm sóc thế nào thầy, dựa theo một số câu hỏi của các bạn hỏi á. Dạ. Giờ đến cái giai đoạn kế này nữa mình cho than vô. Dạ. Thì khi mình dùng than á, thì mình dùng những cái miếng to thì nó nằm dưới trước đi. Đó làm cho nó chặn bớt những cái khe. Dạ. Để cái phần mà nhỏ đó nó không có lọt xuống. Dạ. Đó. Than này mình xử lý cái gì như thế nào thầy? Này chẳng có xử lý gì đó. Thường thì người ta cũng phải ngâm một bữa, nhưng mà mình đây mình thấy nó cũng bình thường, nó từ con bò đưa ra thôi, mình thấy khỏi phải mất công qua giai đoạn đó. Nhưng mà mình mua than gì thầy? Than nước, than củi gì không thầy hay thế nào? Than thì nếu mà dùng được là than nhãn, than cày, than cám, còn cái than nước là không xài được. Than dầu không xài được. Dạ. Những than loại nào mình nói chung là nó xốp nhẹ. Xốp nhẹ. Mà nó ít có vết răng nứt. Ít có vết răng nứt. Dạ. Đó thì loại đó mình xài được. Vậy là một cái kinh nghiệm để chọn than. Em thấy là than nhẹ là rẻ tiền nữa thầy. Mà dễ đập nữa. Mà cái này là thuộc loại than dụng để nó rẻ tiền. Mình thay mình mua một cái than lớn là mình phải cắt, mình chẻ nó ra, nó mất công. Còn cái này là than dụng. Mà mình xài là không phải đầy nhóc chậu, mà nó chỉ có một lớp mỏng 1-2 phân thôi, thì về là mình chỉ cần bỏ bề mặt. Thầy, em có một cái suy nghĩ này mà bữa giờ em suy nghĩ á, là nhiều bạn nói là trồng than bị nấm trắng, em cũng bị luôn, em trồng cũng bị. Có phải là cái bí quyết đây là mình trồng nó ít như vậy, nó ít bị nấm trắng không thầy? Thật ra than mà trồng bị nấm trắng là khi mình tưới á. Dạ. Là mình tưới nó không ướt hết. Dạ. Bị tưới mà nó không ướt hết là ai bị cái nấm trắng ở trong cái viên than ở mấy cái rãnh. Dạ. Đó thì cái loại đó thì không có gì hết đó. Bị cái viên than khi mà mình tưới mình phải tưới chậm lại một chút. Dạ. Vì nếu mình tưới cái ào qua cái nó rút được cái lớp ngoài thôi, còn trong ruột nó chưa. Dạ. Nó giống như cái rễ lan mocara vậy đó. Dạ. Thì mình tưới chậm lại một chút, hoặc là mình tưới qua. Dạ. Mình tưới lại, mình lướt 2-3 lần nữa nó thấm hẳn vô cục than này, nó không bị đến nỗi cái chậu nước chảy không ròng. Còn mà cái cục than nó bự mà mình xịt vô nó chảy ào thì nó mới bám bề mặt, nó chảy rồi nó rút được có chút xíu à. Dạ. Thì mình quay lại kia, đây cục than khô queo. Thì cái đó nấm mới có, chứ còn mình tưới thật ướt là không có nấm. Vậy là cục than bự cũng không tốt phải không thầy? Than bự quá thì nó cũng đâu có làm ướt lẹ. Bự quá nó làm ướt không nhanh. Một mặt nữa là do nó giãn nở, khi nó giãn nở nó nứt cái cục than ra thì nó làm chấn thương rễ. Chấn thương rễ. Em nghe mỗi lần tưới nó nghe bốc quá thầy. Cho nên là cục than lớn thường bằng ngón chân cái người ta chỉ bỏ dưới những cái chậu 17, 18, 19 rồi đó là người ta bỏ lớp đáy. Dạ. Còn bên trên thì cũng bằng tay cái khoảng 1 phân vuông.
khoảng 2 năm về trước cái phong trào vỏ thông mà nó chưa thịnh hành đó, em thấy nhiều bạn trồng than cái cục bự bằng cái nắm tay rồi. Đúng rồi, bỏ cục bự là dở lên là nắm trắng hết ở dưới luôn. Tại vì mình tưới nó rút không kịp. Dạ. Mùa mưa nó ít hơn mùa nắng. Với lại cái lớp này nó mỏng, mình tưới nó cũng dễ thấm hơn thầy ha. Còn nếu mà nhiều bạn có đặt câu hỏi là có trồng than hết cái khúc này không, thì cái đó là chắc dễ nắm trắng thầy ha. Nó không phải dễ nắm trắng, nhưng mà khi mình trồng vậy, nó ở dưới nó không có nắm trắng đâu, ướt ở dưới nó không có nắm trắng. Dạ. Nhưng mà ở dưới là cái độ ẩm quá cao. Quá cao hả thầy? Độ ẩm ở trong cái chậu mình cơ cấu như là chỉ độ ẩm trong cái phần trống, phần không khí. Dạ. Có độ ẩm. Còn cái bề mặt của cái giá thể ở đây là mốt thì nó chỉ có cái ngoài bề mặt thôi, nó không có rút vào bên trong. Còn nếu mình dùng than mà nó rút luôn ở trong cái than thì trong đây nó trở thành là quá ẩm. Thì nó dễ bị nhũng rễ, thối rễ thầy ha. Dạ. Cái bữa nhiều bạn coi là cũng ngạc nhiên, là kể cả em luôn, là dùng cái lớp than rất là mỏng, vậy thì nó đạt tiêu chuẩn. Đó. Rồi cái cây 3 tuần thì rễ bắt đầu nó cũng ló hả thầy ha? Nó bò. Dạ. Bây giờ mình bỏ than về thì một thời gian nữa chắc nó bò ra ăn nữa hả thầy? Thì cứ về nó bò riết cho tới nó sẽ bò ra ngoài hả thầy? Từ từ nó ra tới ngoài. Không, như mà cái rễ thì nó ra tới đây nó xuống. Dạ. Nhưng mà nếu mà cái chồi mà nó leo đây thì rễ nó ra ngoài luôn. Dạ, thì có bạn hỏi là rễ ra ngoài thì có tốt không thầy? Thật ra nó ra ngoài thì nếu mà không động đậy gì nó thì nó cũng vẫn tốt, nhưng mà nhìn nó không có thẩm mỹ. Dạ. Nhưng mà theo em nghĩ ra ngoài nó đâu ăn uống gì thầy? Ăn hay không gì đó là do mình chăm. Dạ. Cây ăn cái gì là mình pha trong nước mình tưới. Dạ. Chứ còn bản thân cái này có gì đâu mà ăn. Dạ. Nó ít vi lượng lắm đó thôi, muốn ăn cũng trần thân lắm. Đầu rễ này phải tiết ra enzyme phân hủy cái chất trong cái than này để mà ăn. Dạ. Thì nó chỉ ăn vi lượng thôi. Dạ. Chứ trong đó NPK không có bao nhiêu đó. K thì nhiều nhưng mà cũng không dễ gì mà ăn. Dạ. Em thấy rễ nhiều cũng đẹp thầy, nó tạo ra giống như cái râu vậy đó, nhìn nó trắng phao. Tùy người thích, có khi thấy bộ rễ mà nó nằm ngoài bìa chậu thì thấy khoái mắt. Còn nếu mà nó ra bìa mà mình không thích nữa, tại nó ra ngoài rồi thì mình cắt đi thầy ha. Cắt luôn. Cắt hướng đó luôn. Rồi thì nó sẽ quẹo vô trong nó đi thầy ha. Dạ. Khi nó ra mép mình chặn ngang mình cắt là tự nó hết đường ra rồi nó quay vô trong. Dạ. Nó mầm bên trong nó vô. Dạ, bây giờ có bạn hỏi thì cái chăm sóc cái chậu này thì giai đoạn sau đó thế nào, tưới phân thế nào á thầy? Thầy có thể giúp giùm ạ. Nếu mà gọi là chăm mà để cho trước hết giờ cây này đủ tuổi để ra bông rồi. Đây là cây cây Kim Ba. Dạ. Nó đã đủ tuổi ra bông rồi. Dạ. Nhưng mà bây giờ mình cũng không cần thiết cho bông. Vì trước đây nó cũng đã có ra một phát hoa rồi đây. Mình muốn nó phải lớn nữa, nó lớn tương tự giống mấy cây kia. Đúng rồi, nhiều bạn muốn nó đẹp, nó lùm nhìn lá không. Cho nên bây giờ là đòi hỏi nó phải cứ tăng chiều cao, nở chiều ngang. Lá nhiều, đẹp. Dạ. Khi một cái nguyên lý của cây, nếu mà chúng ta muốn cho nó mau lớn thì chúng ta dùng đạm nhiều hơn lân và kali. Bất kể đó là phân gì, phân chậm tan, phân qua lá gì, chúng ta cũng phải dùng cái công thức là đạm phải nhiều hơn lân và kali. Còn nó nhiều hơn bao nhiêu lại còn tùy thuộc vô cái chỗ này nữa. Ví dụ như cái nguồn nước. Cái nguồn nước của mình nếu nó đạm nhiều quá thì thay vì mình dùng cái phân nào đó mà có đạm cao hơn ít thôi, cộng với cái đạm trong nước. Đạm nước, ví dụ như nước mưa đúng không thầy? Ví dụ vậy. Còn mình dùng nước máy thì nó không có đạm hoàn toàn, thì mình dùng cái công thức đạm cao hơn nữa. Cái đó tùy, mình phải chăm chính cái vườn của mình một thời gian mình mới biết là cái nước đó nó phù hợp với cái mức độ đạm nào là vừa. Mùa nắng cũng khác mùa mưa đó. Mùa nắng thì nó xu hướng bốc nhanh hơn, mình có thể tăng đạm hơn mùa mưa. Thì ra là mùa nắng mà tưới đạm nhiều thì cũng có mục đích là chống cái bốc hơi nước nhiều quá thì nó bù, mình tưới đạm nhiều nó bù lại thầy ha. Mùa mưa thì em tưới 30-10 là em phun qua lá phải không? Dạ. Em phun nó hấp thu chưa kịp là nó bốc hơi đi, đạm nó xu hướng là bốc hơi. Dạ. Thì em bón ví dụ 30-10 thì nó còn lại giả sử như chừng 20-10 thôi. Hai anh kia là bốc không được. Thì còn nguyên nhưng mà đạm là bốc đi. Thì cái cây mùa nắng em bón công thức đó thì nó lớn chừng nhiêu đây. Giả sử như em bón 4 tháng nó lên được nhiêu đây. Nhưng mùa mưa em cũng bón công thức nó cũng lịch y vậy, nó lên được nhiêu đây. Tại mùa mưa là em bón cái độ ẩm không khí nó cao, độ ẩm nó cao thì nó bốc hơi chậm.
thì nó ăn được, thay vì bón 30 10 10 thì nãy nó mùa nắng nó ăn 20 10 10, giờ nó ăn 25 10 10, ví dụ vậy. Thêm cái nữa là sấm sét nó lại tạo ra nitơ, nitơ nó tổng hợp nitơ, nó tạo ra đạm nữa, nó đổ xuống nữa thì nó bổ sung cho em một nguồn nữa, có thể 5 10 nữa, vậy nó trên con số em bón. Nên mùa mưa, cây mùa mưa nó giọt nhiều hơn. Giọt nhiều, nhiều khi quẹo đọt luôn á thầy. Giọt tốt á. Đó. Còn đạm cho em hỏi là đạm cá rồi đạm tảo thì thế nào thầy? Thì mấy thứ đó đều tốt hết. Nếu nói là đạm thì đều tốt cho mà đạm có bốc hơi không thầy? Đạm nó có bốc hơi không? Cái đó là đạm hữu cơ, cho nên là cái bốc hơi của nó chậm. Dạ. Nó không phải bốc hơi giống như đạm hóa học. Thì cái đó bón là rất tốt cho cây, cây nó rất mập, bởi cây nó cần phân hữu cơ. Dạ. Cái vô cơ là nhãn qua thúc cho nhanh thôi. Còn cái hữu cơ thì nó làm cây mập, giờ nó ăn thì chậm, nhưng mà có một cái điều nguy hiểm, nó cũng là cái mồi cho nấm mốc với vi khuẩn. Đó. Cái đó em cũng đang định hỏi thầy đó, có nghĩa là hữu cơ là dễ nấm mốc hơn hả thầy ha? Dạ. Bởi vì cái đạm mà mình bón không phải riêng đạm mà NPK, ví dụ như là phân hóa học như mấy cái loại này, ví dụ như 30 10 đi. Dạ. Thì cái này mình bón vô trong vòng 30 giây là nó đã có mặt trong tế bào rồi. Dạ. Rồi mình tưới qua tưới lại vài lần cái nó hấp thụ hết. Còn cái đạm cá đó, em phun một cái 3 ngày em đi cái vườn vẫn còn nghe mùi tanh. Dạ đúng rồi. Tỏ nó bám bề mặt, nó đâu có vô cái ao được, nó phải vô từ từ. Mà chính cái môi trường nó nằm bên ngoài thì nấm mốc nó sẽ phát triển khi mà nó gặp cái điều kiện độ ẩm cao, cho nên bón vào mùa mưa hay bị thối nhũng. Dạ. Đó. Thì nếu mình dùng cái đó mình thúc cho cây mau lớn thì bao giờ thuốc cũng phải kèm theo. Dạ. Ví dụ như phun thuốc trước, phun phân sau, cách bữa đó, hoặc là bón phân rồi thì hôm sau phải dùng thuốc phun ngừa liền. Cái đó là một cái bí quyết cũng rất là hay các bạn ha. Các bạn chú ý cái điều này, có nghĩa là chúng ta bình thường cũng không có chú ý cái vụ mà tưới nấm tưới thuốc. Thì nay thầy chia sẻ là trước đó hoặc là sau đó, trước khi tưới phân hữu cơ thì chúng ta bón thuốc trừ nấm nào đó cũng được, nhưng mà thường là phủ rộng chắc hay nhất đó thầy ha. Thì phổ rộng, như ví dụ là vườn nó hay bệnh gì. Dạ. Ví dụ cái bệnh mà phổ biến vô cái mùa mưa này là bệnh thối nhũng do nấm Phytophthora đó. Dạ. Nó gây ra vàng, mấy cái này nó nhũng ra. Hoặc là cái giả hành này nó mềm lại, nó màu vàng. Thì cái bệnh đó là nó diễn ra rất nhanh, nó bất kỳ bộ phận nào, rễ, thân, cành, lá, bông gì là chỗ nào nó cũng tấn công được. Thì cái biểu hiện đó là khi nó tấn công lá nó vàng vậy thôi. Ví dụ như nó nằm đây nó vàng thì là mình biết nó rồi. Cái lá già nó khác, lá già nó sẽ héo, nó móp từ từ, còn cái này nó còn tươi mà nó hơi mọng nước nữa. Thì như vậy là mình thấy, hoặc là cái đọt nó mình nắm mình rút ra. Dạ. Nó mềm nhũn thì mấy cái đó là do nấm Phytophthora. Thì cái đó nó phải ngừa, chủ yếu là ngừa nó trước. Còn mấy cái loại đốm này, ba cái vụ đốm này thì hay là tháng tư là cái chóp lá này nó diễn ra hơi chậm. Dạ. Mà cái thiệt hại nó không lớn, mình có thời gian chủ động hơn. Còn cái Phytophthora là trong 2-3 ngày thôi là cái vườn là thấy nó bầy nhầy rồi. Dạ. Em cũng có khách hàng hay bị thối lá ngọn. Vậy thì cái xin thầy cũng hướng dẫn luôn cái trị cái thối ngọn của con Phytophthora giùm em thầy. Phytophthora thì mình có mấy cái loại thuốc mà trị mà nó hiệu quả nhanh nhất á. Thì thường mình dùng cái này là ALS. Thằng này trị luôn cả đó hả thầy? Không, nó là chủ yếu trị thối nhũng. Thối nhũng đó là nấm Phytophthora. Dạ. Còn cái thối nhũng ví dụ trên hồ điệp, trên ngọc điểm đó, thì cái đó là khuẩn Erwinia. Cái thuốc trị khuẩn riêng. Khuẩn là có thuốc trị khuẩn, nấm có thuốc trị nấm. Khuẩn với nấm không có làm lạnh. Khuẩn nó chứ mình lấy phi xanh hả thầy ha? Đúng rồi. Hoặc là Curcumin. Dạ. Còn cái này nó là nấm. Anh này vẫn trị khuẩn được nhưng mà chỉ kiềm chế nó thôi chứ không có diệt nó. Cho nên cái này là trị thối nhũng, nhưng mà thối nhũng do nấm, còn thối nhũng do khuẩn là khác. Xưa giờ thì em biết cái ALS này của hãng Bayer thì chuyên trị thối nhũng gốc, tại trong đây nó cũng ghi gốc với thân, rễ, nhưng tính ra là nó ghi vậy thôi chứ đúng ra là toàn bộ luôn hả thầy? Toàn bộ luôn. Vậy là tuyệt vời quá. Tại vì vậy nó ghi là thối nhũng. Dạ. Mà thối nhũng là một cái hiện tượng của nhiều loại bệnh khác nhau. Dạ. Phải không Vậy trên thân có thối là xử được.
Nó thầy ha. Không, nhưng mà cái nó thối là nó thối do cái gì? Cái này là nó trị thối nhũng do nấm phytop thôi. Rồi em. Còn cái kia là thối nhũng do hồ điệp, nó thối nhũng do Erwinia là vi khuẩn, thì cái này em đem vô em sử dụng nó không có hiệu quả. Mà ngược lại cái kia cũng trị thối nhũng, mà em đem trị cái thối nhũng nấm này thì không hiệu quả. Vậy mình nên luân phiên hai đó hả thầy? Không phải luân phiên, như cái quan trọng là mình trồng mình mới biết. Cái thối nhũng trên dendro này thường là thối nhũng do phytop. Vậy em ví dụ là cái vườn dendro nhiều như là vườn thầy vậy đi, thì mình tưới cái khuẩn thì nó hơi bị phí đúng không thầy? Tại vì nó không có bị. Đó, đúng rồi. Còn cái vườn mà trồng hồ điệp mà ngọc điểm nhiều, cái đó là dùng cái cam su hoặc là phi san tưới. Đúng. Còn vườn mà hỗn hợp thì vậy là luân phiên hay sao thầy? Không, mình không nhất thiết luân phiên, nhưng mà có hỗn hợp nhưng đâu để lộn xộn. Dạ. Hồ điệp để ra hồ điệp, dendro để ra dendro, thì vậy là nó bị khuẩn, rồi nó nhũng hồ điệp thì nó bị khuẩn, xịt cái hồ điệp thôi. Dạ. Còn nó nhũng cái này thì xịt cái này. Còn nếu mà vườn quá ít thì có khoan qua khoan lại thì cũng không sao hả thầy ha? Không sao. Lỡ khoan lít thì tưới hết vườn luôn. Thì mình có 5-10 chậu nó hầm bà lằng. Dạ. Cứ việc phun chung luôn. Phun chung đó thầy ha. Được khuẩn cho thằng này, mà thằng này nó dính kệ nó. Theo thầy thấy vẫn bị khuẩn nhưng mà hiếm lắm. Dạ. Nếu vậy mình tưới càng tốt. Thầy nếu vậy thì cái Alias này mà pha chung với phi san thì thấy được không thầy? Không được. Cái phi san mà đi chung với này nó hai vón cục, nó bệnh. Cái thằng này nó hình như khó chịu nè thầy. Cái thằng này nó không muốn đi chung với ai hết. Không muốn đi chung ai nữa hả thầy? Một mình nó thôi. Rồi, vậy là quá tuyệt vời về phần trị nấm bệnh ha các bạn ha. Hôm nay là một kiến thức Mai Huy cũng phải gọi là học rất là nhiều. Thì vậy tiếp tục cái phần chăm bón để về lá khỏe rồi này kia, quá trình chăm sóc này kia thì mong thầy hướng dẫn cho các bạn luôn ạ. Rồi như nãy tôi nói bây giờ muốn cái cây mà này tôi muốn cho nó lớn thì giờ đạm nhiều hơn lân và kali. Thì ngoài cái phân bón lá ra chúng ta có nhiều loại phân bón gốc, mà mình nói chung mình hạn chế được bao nhiêu mình hạn chế cái chuyện bón lá. Lá thì bón vô nó hấp thụ rất nhanh, nhưng mà cái chức năng của lá là chức năng quang hợp đó. Bón lá là cái phân bột này phải không thầy? Đúng rồi, cái này là nhưng mà mình xịt rồi nó rớt xuống nước rồi đất thì bình thường mình xịt để nó hấp thụ trực tiếp. Nhưng mà ý là dư nó rớt xuống đây rồi sao thầy? Dư nó rớt dưới này hút thôi không sao. Dạ. Nhưng mà mình bón lá thì nó hay gây ra cái tình trạng là thế nào nó cũng động lên mấy cái nách này. Dạ. Thì cây nó hấp thụ không hết, thì nấm nó dựa theo đó nó ăn rồi nó phát triển. Nấm ăn theo phân. Dù là mình dùng phân hóa học nó cũng vẫn bị, nhưng mà nó bị ít hơn là dùng phân hữu cơ. Dạ. Cho nên là ở đây tôi dùng cái phân viên chậm tan là chính. Cái này là loại 10 đều. Tuy nó là 10 đều nhưng mà là cái hiệu quả của nó đó, so với lại cái 14 đều đó, thì nó vượt trội cái chỗ là nó không có bọc ở trong một cái lớp màng. Dạ. Mà nó cứ phóng thích trực tiếp đó. Cỡ như chậu này mình bỏ chừng chục viên rồi thôi, bỏ nó đụng rễ không sao á. Dạ. Con này của Nhật đúng không thầy? Cái này của Nhật. Cái này đúng gốc hồi xưa đó là nó chưa có bán qua bán lại, công ty nó là của Pitsuchi. Các anh làm xe hơi công nghiệp rồi lại chế ra phân bón. Của hãng Mitsubishi. Rồi bây giờ nó là cái kiểu gì? Nó cái hãng đó nó lại bán cho một cái hãng khác, nó hai thằng hợp tác gì đó không biết, nhưng mà nói chung thì cái thương hiệu của nó là bao bì nó không thay đổi. Dạ. Nó 10 đều, nhưng mà cái 10 đều này nó có độc đáo cái chỗ này nè. Dạ. Tuy là ba cái chất nó bằng nhau nhưng mà do cái đạm nó phóng thích sớm, mình bỏ vô trong vòng tháng đầu khoảng chừng 10 ngày là nó bắt đầu có tác động rồi, nó giao lóng, rồi nó tăng trưởng rất là nhanh. Tức là đạm phóng thích sớm. Đạm phóng thích sớm, còn lân kali nó chậm hơn chút xíu. Cho nên là khoảng về mặt lý thuyết trong tài liệu của nó là cái này khoảng 5 tháng. Dạ. Thì thật sự đó mình thấy 5 tháng cái viên phân nó bể ra, nó nằm đó, cái xác nó nằm đó, thì cái này nó chất phụ gia nó ít lắm, nó từ từ nó tan, nó ăn hết à. Thì vậy đó là cái đạm nó thúc cái giọt lên, thì khoảng 3 tháng sau là coi như đạm nó cũng còn không nhiều, thì nếu mình dừng lại đó là mấy cây này nó ra bông luôn. Chứ nó là trung lượng mà
Còn cái viên 12662 đó là đạm nó là gì cao hơn thằng kia 2 lần. Dạ. Thì cái viên đó thì bỏ vô cây nó rất mập. Dạ. Nó cứ tăng trưởng liên tục, mà một viên đó nó tác động như vậy là 1 năm đó. Đó, cái loại mà người ta dùng nó bón cho cao su luôn mà. Thành ra mình khi mình dùng một viên đó mình cắt ra làm 3 làm 4, mình muốn có bông đó, thì phải cắt ra làm 3 làm 4. Dạ. Mình bỏ trong đây cho nó thúc cái giai đoạn lên chồi, thì khi chồi mới hoàn chỉnh rồi là nó hết đạm rồi. Một viên để nguyên thì nó tan nó phóng thích từ từ, nó mài đi từ từ thì nó mất 1 năm. Nhưng mình cắt nó ra nhỏ vậy nó còn 3 tháng 4 tháng. Rồi vậy thì thôi để em cũng sẽ làm một cái clip để phân biệt hai cái phân đó. Em cũng thực sự em cũng lấn cấn nhà mà các bạn ơi, rất là may là thầy Hai á là người đầu tiên gọi là thử nghiệm và đem cái phân đó về Việt Nam. Thì chúng ta thường biết cái phân tan chậm nó qua học lớn thôi. Thì thôi để mình làm thêm một cái clip khác để phân biệt cái phân đó cho chuyên sâu hơn ha thầy ha. Không, chính xác là công ty đó nó nhập phân nó về, nhưng nó nhờ mình thực nghiệm đó thầy, khảo nghiệm. Thì thầy là người đầu tiên luôn. Đầu tiên công ty đó đem về và nhờ thầy là người đầu tiên để khảo nghiệm cái đó, nên là đảm bảo rất là rành. Mà thậm chí cái phân đó hồi nãy nghe cái thầy hướng dẫn thấy nó hiểu rất là sâu. Đúng là về chuyên gia thì nghệ nhân thì có cái hướng dẫn khác, chứ còn bình thường là gọi là học lớp đó thầy thì nó không có đủ. Thôi để em làm cái clip khác. Bây giờ cũng là phút thứ 23 rồi. Bây giờ nếu vậy là ít có bón cái phân NPK như vậy thì mình bón vậy rồi cái trị nấm bệnh cơ bản cho cái giò lan này để phát triển thành chậu khủng thì thế nào thầy? Giờ trước hết là mình chống. Quan trọng là cái cây lan, nếu mà trồng chuyên về những cây lan mà Dendrobium nè, cái nhóm đa thân á, Cattleya nè, Oncidium nè, đó. Thì những cái đó các bạn chơi thường thì ví dụ như giả hạt là nó cũng trong cái nhóm Dendrobium, thì nó rất dễ bị cái bệnh do nấm Phytophthora gây ra. Dạ. Dạ. Thì mình cứ dùng một trong hai loại thuốc. Loại thứ nhất là mình dùng cái loại AGS này mình phun. Dạ. Loại thứ hai là chúng ta dùng cái kia là phổ nó rộng, vì nó có 2 hoạt chất, đó là cái Ridomil Gold. Cái Ridomil Gold. Thì trong đó nó ngoài Metalaxin là cái đó đặc trị cái Phytophthora, với lại 1-2 cái loại nấm nữa, ví dụ như khối đen trên đọt. Dạ. Còn lại cái Mancozeb nó kèm trong đó là nó trị các cái loại đốm. Dạ. Tới khoảng 70 mấy cái loại đốm khác nhau. Dạ. Mà Mancozeb cũng trị được Phytophthora, nhưng có điều là nó là dạng tiếp xúc bề mặt. Bên ngoài thì nó còn diệt được, nhưng mà nấm mà nó ruỗng vô bên trong thì thuốc nó chỉ bên ngoài thôi. Còn cái anh này là trị nội hấp trong luôn, lưu dẫn luôn á thầy ha, diệt từ trong diệt ra. Vậy là thằng kia diệt từ ngoài diệt vô, nội trong ngoài kích luôn. Dạ. Cho nên là cái Metalaxin thì nó tác dụng nó lưu dẫn. Còn thằng kia là tác dụng tiếp xúc. Vậy là về nấm bệnh nó cũng đơn giản thôi ha. Đơn giản. Ngoài ra thì ví dụ mình không có cái đó thì mình dùng cái này. Dạ. Mình pha chung cái này, tôi cũng pha thử rồi. Thì cái này nó cũng dạng tiếp xúc. Trước đây tôi nhầm lẫn là nó lưu dẫn, nhưng không phải, nó là dạng tiếp xúc. Daconin. Daconin, nhưng mà Daconin bột sẽ tốt hơn là cái Daconin nước. Thì cái này mình dùng 1,5 gam, cái này mình 2 gam cho 1 lít, thì mình cứ cho vô chung 2 thằng này, mình quậy thằng này trước thằng kia sau, rồi đổ chung vô là mình phun cái làm phòng ngừa tổng hợp. Thằng này nó có tác dụng trị đến khoảng 250 cái bệnh khác nhau. Trời ơi, vậy mình tưới mình lời quá rồi thầy. Tưới cái lời 200 mấy bệnh. Những cái như nó không đặc trị cái phytop. Vậy là 2 thằng mình pha nhau là đủ đồ chơi hả thầy ha? Coi như vậy là mình quýnh vậy là trọn nguyên bộ nấm rồi đó. Thành ra thấy cái vườn nó ít có bệnh là vậy. Đúng rồi, em thấy là cái vườn thầy xanh tốt, bạn nào cũng khen hết, tuyệt vời. Vậy là về nấm bệnh là nó chỉ cần đơn giản vậy thôi hả thầy? Nhưng còn chi tiết mình cũng lưu ý. Mùa nắng thì mình có thể cái định kỳ mình lơi ra. Nấm bệnh 10 ngày, 15 ngày. Mình thấy nó không có thôi 1 tháng, 2 tháng. Dạ. Nhưng vào cái mùa mưa đặc biệt mình lưu ý. Hôm qua mưa, hôm nay là cái độ ẩm không khí nó rất cao. Dạ. Thì chắc chắn là trong vườn nó sẽ phát sinh ra nấm bệnh. Dạ. Là mình phun nó ngừa trước, đừng có đợi thấy là xong rồi mình phun ngừa trước cho cái vườn của mình. Rồi khoảng chừng 5 ngày sau nếu mà nó khô ráo thì thôi,
Mà nếu nó lại xuất hiện tình trạng ẩm ướt mà cứ âm u như vậy là nó dễ phát bệnh lắm, là mình lại xử lý tiếp. Mà mỗi lần mình xử lý như vậy thì mình nên, giả sử có ai dùng phân hoa lá thì mình nên tính cái chuyện kết hợp. Ví dụ mình tính là ngày mai mình phun thuốc, thì sáng mai mình bón phân đi, rồi chiều lại mình phun thuốc, là mình ngừa luôn. Vậy là bón hoa lá là mình phải ngừa bệnh nhiều hơn. Vì nãy thầy nói là nó sẽ nằm vô nách lá, hoặc là nằm trên lá, rồi vi khuẩn dư nó ăn, hoặc là cái mùa này mà bón phân trên lá rồi rất dễ bị thối nhục. Hữu cơ nó lại còn nấm bệnh nhiều, gặp mưa này kia nữa. Đúng rồi. Vậy thì cái vụ mà bón 2 viên 10 viên gì thấy lợi hại quá thầy ha. Vậy là cái chậu nhỏ này mình bón mấy viên thầy? Cái này khoảng chừng 6 viên. Chậu 18 này là 6 viên hả thầy? Thì trong đây có mấy viên thôi. Dạ. Mình có cần chôn vùi lấp gì nữa không thầy? Thì đúng ra cái này mình để vậy nó sẽ bốc hơi. Nên nếu mình vùi nó được dưới thì mình vùi, mà giờ cái này nó dính rễ mình không vùi thôi, mình cứ bỏ. Thật ra mình tính nó cái độ hao nó cũng không bao nhiêu. Chứ còn bón về thì hơi hao. Nếu nó nằm ở dưới thì nó ít bốc hơi. Vậy là mình vùi thì tốt hơn chút thầy ha. Thầy ơi, còn trừ sâu thì sao thầy? Sâu gì nó có, sâu gì mình trừ sâu đó. Trên cây lan này thì thường mùa này là có ai sâu ăn lá, nó ở ngay đọt non. Ví dụ nhện đỏ này kia thầy, ghẹp này kia đó. Nhện đỏ đối với cây lan, 1 đăng rô, 2 nữa là hồ điệp, 3 nữa là cọc điểm cũng bị thầy. Thì nó thường phát triển ở dưới cái bề mặt lá. Mà mình muốn hạn chế nó thì do kỹ thuật tưới của mình. Ở đây không có xài đồng bạc thuốc nào về trị nhện đỏ hết á. Tại khi mình tưới á, mình dùng cái vòi phun. Mình bắn xéo này, cái giọt nước nó đi dưới này gần như nó rửa hết rồi. Rồi hôm sau mình bắn bên kia lại. Hoặc là mình đi về lát nữa mình đi hàng bên kia bắn ngược lại, rồi bữa sau đi về bữa mình đi về. Nói chung là các cái đường đi mình chéo nhau, là làm sao cho cái bộ lá mình trong 1 tuần nó tiếp xúc với nước 2 lần khi tưới. Bộ lá dưới. Mặt dưới, chủ yếu là mặt dưới. Khi mình tưới đều rồi mình cứ bắn vẹt cái rệp nó có dính đây nó cũng quăng xuống, nhện đỏ dính nó cũng quăng xuống. Nhưng mà hai cái đối tượng này với con bọ trĩ là nó lại thích khô và nóng, cái môi trường sinh thái của nó. Mà mình làm cái này nó ẩm và nó mát. Ẩm và mát. Thì nó ngược lại, nó không phát triển được nhiều. Đơn giản vậy thôi. Vậy cái giò phun mình phun một giò gì cũng không cần mạnh gì, cái miệng dưới này ướt rồi nó hư hết. Nó trôi tuột đi hết. Nó không trôi nữa, ướt trứng nó đẻ ra nó hư hết. Lúc ướt lúc khô, mà cứ bữa 2 bữa khô, bữa 2 bữa ướt nó làm hoài. Em cũng có đọc sách, mấy sách xưa á, họ cũng thầy Tịch á cũng có nói là dùng cái chiêu đó. Có nghĩa là khi tưới nước là ở dưới lá phải ướt. Thì thực sự là bây giờ thời đại công nghiệp thuốc nhiều quá, những cái nguyên tắc đó lại bỏ quên. Nhưng mà thực sự hôm nay thì thầy, một nghệ nhân chơi lan lâu hơn 30 năm, thì nói là điều đó là em ôn lại kiến thức. Em phun nó không cách nào em phun nó hết được. Ví dụ như cái chậu này với chậu này trên sạp nó nằm kế nhau. Em phun đây làm sao mấy cái lá này nó dính được. Bên kia em phun thì lá bên kia dính, cái lá bên đây không dính. Thành ra là nó sẽ tạo ra sự loang lỗ. Nếu thuốc đó là loại thuốc lưu dẫn thì bản thân cái cây nó cũng ướt không đều, cho nên nó lưu dẫn cũng không đủ lượng thuốc. Mà nếu mà nó là thuốc tiếp xúc, trúng đâu nó diệt đó, thì cái chỗ trúng nó diệt, chỗ không trúng nó không diệt. 1-2 ngày thuốc mất tác dụng, nó chọc cho con nhện đỏ nó kháng dữ nữa. Nó kháng bệnh. Còn trong nó kháng thuốc chứ lộn. Kháng thuốc, trong khi đó mình cứ dùng cái cách mình tưới là nó không phát triển được là tốt nhất. Anh thấy thì cái cách thầy nó có một số cái phù hợp với môi trường của vườn thầy, mà cách trồng nữa. Thứ nhất là trồng than thì độ ẩm nó không có cao, mà thầy tưới cái đó thì rõ ràng nó nhiều hơn hả thầy ha. Cái độ tưới nó phải nhiều nó mới đủ ướt hết. Thì nó lại làm cho cái chậu lan của thầy ẩm ướt nè, gờ nè, rất là thoải mái, cây không bị ốm nữa nè. Nếu mà cái cách đó thì nếu mấy bạn mà trồng sưa dừa hay là trồng ẩm quá thì sao thầy? Hoặc là sưa dừa thì nó ướt, có thể nó ướt 100%, mà nó ướt suốt luôn 24/24. Nhưng mà nhờ cái thể sưa dừa nó xốp, tuy là nó là mình không có dần nó nhưng mà nó vẫn có cái độ xốp trong đó. Cho nên là khi mà nó rút nước đi thì nó vẫn còn oxy để nó không thối. Nhưng mà đến cái giai đoạn mà khoảng chừng 5-6 tháng sau á, thì nó mũng ra rồi đó. Thì cái khu vực đó nó có thể nó gây ra nấm mốc gì trong đó, nó sẽ mất oxy để nó thối. Còn mình làm vậy là để mình mang cái tính chủ động hoàn toàn, là mình muốn nó khô là mình chỉ cần ngưng tưới là nó phải khô. Mà cây lan này tối kỵ rồi cái ẩm ướt 100% hoài.
là rất khó trị. Đó. Ví dụ như giớn Nam Mỹ của Chile nó trồng hồ điệp đó, thì cái loại đó bản thân nó sát khuẩn, nó nén cứng, nó rút đủ độ ẩm mà nó không có thừa nước. Dạ. Nó không sao. Còn như mà cái sữa dừa của mình mà nó ẩm quá nó phân hủy, mà khi nó phân hủy là dứt khoát có chuyện lại gây nấm bệnh. Vậy trồng sữa dừa là tưới nấm bệnh phải nhiều hơn nữa thầy ha. Ví dụ như tôi cái chậu về tôi gỡ ra hết, tôi cho vô lại chậu này đó, rồi mình đem về nó về đây. Dạ. Đó, mình cho vô chậu này, bỏ cái sữa dừa đi, thì cái này mình để có thể được 2 năm. Dạ. Mà nếu mình trồng mà 2 năm mình chưa leo chậu thì có thể 3 năm. Vậy là mình đúng là mỗi vườn thì nó có một cách kiểu, thì kiểu trồng than nó cũng có cái lợi là lại vì tưới nó trừ nấm bệnh này kia, mà ở trừ nhện đỏ mà nó lại làm ẩm luôn. Thầy cho hỏi thêm cái nữa là bọ trĩ thì sao thầy? Bọ trĩ thì trên Dendrobium thì chỉ khi nào ra hoa mà rơi vào mùa nắng đó, như cái đợt vừa rồi đó, mà nhất là nắng nóng vậy đó, cái hoa nó hay bị con bọ trĩ các cái cánh hoa nó chập nhau. Ví dụ mượn một cái hoa đi, này, ví dụ cho nó dễ. Đây cái hoa đó thì thường những cái cánh hoa mà nó tròn khít đó, nó trồng mép vậy nè. Thì ảnh chui giữa 2 mép này, ảnh chích hút thành ra cái mép nó bị khô. Còn đối với Mocara thì nó chích hút luôn ngay cái nụ thì nó queo luôn. Còn những cánh hở thì ít bị hơn. Dạ. Thì đối với bọ trĩ vậy thì mình phun thuốc trừ bọ trĩ, ví dụ như là Movento hay là Confidor. Confidor. Dạ. Đó. Mấy thuốc đó thì xịn, hiệu quả nữa. Mà nó riêng Confidor thì nó ít ảnh hưởng đến cái hoa, còn mà Movento mình phun mà mình không khéo nó bị háp cái hoa, một vài loài thôi chứ không loài nào nó cũng bị. Dạ. Vậy thì tuyệt vời quá. Thầy ơi cho em hỏi cái cuối về cái tưới nước của cái chậu này đi. Video clip cũng khá dài. Cái này mình tưới thì thiếu trồng than vậy thì mùa nắng thế nào, mùa mưa thế nào thầy? Ở đây mình không nói mùa nắng mà cũng không nói mùa mưa. Dạ. Mình chỉ nói ngày nắng thôi. Dạ. Những cái ngày nó nắng mà độ ẩm không khí nó gần như nó rất thấp á. Dạ. Thì một ngày mình tưới có thể 3 lần. Lần thứ nhất mình tưới vào khoảng 7-8 giờ sáng gì đó, mình tưới đầm đìa. Mà đầm đìa gì thì đây bề mặt nó có nhiều nước, còn trong này nó ướt, nó chỉ là cái không khí thôi. Mình tưới nó đầm đìa 1 lần. Rồi khoảng chừng 10 giờ, 11 giờ là mình tưới giảm nhiệt. Dạ. Thì khi mình tưới giảm nhiệt chi bởi nhiệt độ đối với cây dùng nhiệt đới thì nó khoảng chừng 30 độ thôi, chứ trên 30 độ là nó ngưng, nó không quang hợp nữa. Thì mình tưới giảm nhiệt rồi cái hạ cái khí hậu tiểu dùng xuống. Nó dưới 30 độ để cây tiếp tục nó quang hợp, nó lớn. Cho nên cái cây ở đây và cây của Lâm Đồng nó khác nhau cái chỗ đó. Ở ngoài kia nó hoạt động liên tục suốt ngày. Còn đây 10 giờ nghỉ tới 2-3 giờ nó hoạt động lại. Cho nên cây này chậm lớn hơn. Chưa mình tưới đẫm không thầy? Không, chưa, mình không có nhất tưới đẫm. Nếu nó khô tưới đẫm lại, còn không có mình cứ tưới ướt giống như trời mưa vậy đó. Tức là vừa tùy theo cái chậu này ha. Tùy theo chậu, tùy theo cái điều kiện khô hanh. Khi mình tưới thường xuyên cái vườn mình vậy, mùa nắng ở dưới này nó cũng vẫn ướt. Cho nên cũng không có hực cái hơi nóng đâu. Mình lâu lâu làm lần thì nó hực. Rồi cái khoảng chừng 1-2 giờ trưa, khoảng giờ này. Vậy là cách nhau 2 tiếng à? 2-3 trời em tưới xong chừng nửa tiếng đồng hồ nó khô queo. 11 giờ rồi 2 giờ 3 tiếng. Khoảng đó. Là nếu em thấy mà nó khô hanh nóng, giống như nãy em bước vô đó thì thấy cô đang tưới đó. Là khoảng 2 giờ đó. Tưới lại một lần nữa thì cũng vừa là nếu đây là khô thì mình bổ sung. Còn nó ướt thì mình chỉ quơ sơ ra cho giảm nhiệt. Giảm nhiệt thì cũng lợi dụng cái đó là mình cũng tưới nước đây luôn, thành ra ngày nào nó cũng có nước đụng ở dưới này. Nhện đỏ nó khó tồn tại đó. Rồi vậy thôi. Còn những cái hôm mình nó âm u như vậy, hôm chiều hôm qua mưa thì hôm nay bỏ luôn nguyên buổi. Hôm qua mưa dầm đấy thầy ha. Mà chiều mà nó âm u nữa thì nó khô kệ nó cũng bỏ luôn. Vì nó âm u vậy là không nên tưới. Hồi nãy tại tháng nắng quá tưới cho nó âm u vậy là mình bỏ. Và cái lần cuối cùng trong ngày dù nó có khô gì kệ, nó cây lan nó khác với mấy cây kia, nó khô để cho nó khô luôn, chứ chiều gần tối mình tưới là dễ sinh ra nấm mốc. Độ ẩm kéo dài quá 2 tiếng thì nấm mốc sẽ sinh sôi nảy nở.
Coi như tối mình không nên đụng chạm tới nước. Đừng cho nó ướt gốc ướt thân vậy, nó rủi nó quen. Nên thành ra tối mưa dầm thì ngày hôm sau là mình ngưng rồi. Ngày hôm sau ngưng. Mà nếu mà thấy mà kiểu mà nó làm liên tục 2 bữa có thể phát bệnh là mình canh cái thời điểm nào tốt nhất. Bất kể trong ngày. Mình không có nói mấy giờ đó, ví dụ như bây giờ là khoảng 3 giờ chiều. Mà nó âm u về mà mình liệu là ngày hôm qua nó ẩm mà hôm nay về nữa là chắc chắn ngày mai nó phát bệnh. Nó đã có bệnh rồi đó nhưng mà nó chưa nhiều. Dạ. Có thể 12 giờ, 1 giờ gì không biết, cứ không có nắng là mình cứ việc phun thuốc. Đâu có nhất thiết đợi chiều hay sáng. Người ta phun trong lúc không có nắng. Dạ. Mà nó âm u thì suốt ngày thì mình cứ việc phun. Ở đây phun không có kể giờ. Mà bữa nào trễ quá có thể bật đèn phun ban đêm luôn. Thuốc mà mình dùng vào mùa mưa mình dùng chủ yếu cái loại thuốc lưu dẫn. Em phun tiếng đồng hồ sau nó ráo rồi là nó đã vô hết rồi. Lúc đó không có mưa, bây giờ hôm qua cái cây nó hụt khói nữa thì thuốc cũng vô trồng. Vậy là chiều là thầy thấy âm u là thầy tưới. Vậy cũng có cái hay là trễ nó hay mưa. Mình tưới cả 2 tiếng sau là coi như im hết rồi thầy, 1 tiếng là đã im rồi. Đó. Chứ bây giờ nhiều bạn bị một cái tình trạng á, là 4-5 giờ chiều mới tưới nấm bệnh. Rồi cái chút nó mưa mới rửa hết, là tiếc quá, uổng cái công mình. Đó, nên thành ra là cái vậy là cũng là một cái bí quyết rất là hay, nên mình đoán được thời tiết. Mình thấy nó âm u suốt ngày thì bất kể giờ nào nó ráo cây là mình phun thuốc. Ôi vậy tuyệt vời quá. Cái clip cũng khá dài, cảm ơn thầy Hai đã hướng dẫn từ nãy giờ rất là nhiệt tình. Em thay mặt các bạn đặt câu hỏi và một số bạn xem và nhiều bạn rất là khen cái video kỳ trước, thì xin chúc thầy cũng nhiều sức khỏe, cũng vườn lan đẹp, coi như lúc nào để Mai Quy có thể lên để làm clip thì để hướng dẫn các bạn tiếp một số cái cây khác, hứa hẹn những cái video khác. Thì cảm ơn thầy nhiều. Dạ. Rồi, xin chào thầy ạ. Cảm ơn em, chào các bạn. Dạ.